Thấy là rất là nhanh, rất là sắc nha. Tiếp theo mình sẽ khoan một cái miếng sắt hộp vuông 4 nè, dùng cái mũi 5 ly nè. Thấy là rất là dễ dàng nha các bạn. Tiếp theo mình sẽ thử khoan tường nè các bạn. Mình sẽ dùng cái mũi 8mm nha. Các bạn nhớ phải siết cho chặt nha, kẻo trong quá trình khoan nó bị lỏng. Ví dụ như chúng ta sẽ khoan cái điểm này trên tường, chúng ta đánh dấu nè. Thì đầu tiên mình sẽ để chế độ khoan thường. Đây là một cái mẹo nha. Tại vì khi mà để khoan búa thì cái máy nó sẽ giật, đôi khi nó sẽ làm chệch cái lỗ khoan của chúng ta. Thì đầu tiên mình để chế độ khoan thường, mình khoan vô trước. Đó, khi nó đã vô rồi, mình chuyển qua chế độ khoan búa. Bây giờ mình sẽ thử vặn con ốc này vô trong cái lỗ này. Mình đã đóng sẵn tắc kê ở đây rồi nha. Nếu như vặn bằng tay thì nó khá lâu, nên là mình sẽ sử dụng máy khoan nha. Mình sẽ bỏ cái đầu chuyển này vô đây nè, dặn chặt lại, siết lại. Đó. Sau đó mình sẽ sử dụng một cái đầu dặn ốc. Các bạn nhớ lựa cái loại mà nó khít vô trong cái đầu của con ốc, đừng có lỏng quá, nó cũng dễ bị tòe ốc nha. Đó, mình thả nó vào đây. Nó có chế độ, nó có 500 cho nên nó sẽ tự hít nha các bạn. Đó. Rồi, các bạn lưu ý chúng ta để chế độ khoan thường chứ không có để ở chế độ khoan búa, nó sẽ dễ bị tòe ốc nha. Chuyển qua khoan thường, bạn vô nè. Rồi. Đó. Rất là nhanh đúng không ạ?